Rồi, đang di chuyển đấy. Đừng quay cái quần đấy. Ra mày ăn đi. Vừa đi vừa quay à? Vứt mấy cái lá này được không? Sao có chơi nhà quái lại, sao cứ như kiểu nếu mà sang cái gốc tí thứ này nó cứ quay nhà nó cảm sợ. Thôi là làm phải đồ cá. Nhưng nghe đây không. Tao một cái can này.